tivi đây. Nhà bác có cái tivi đi học phải không ạ? Đây có cái tivi này. À, Đấy xem mua được không? tivi này học lâu chưa bác? Nó cũng lâu lâu rồi đấy, bỏ ra chả dùng đến bao giờ. Kia, ở kia. Nắm một tay nhá. Ôi, ôi. Để đây thôi. Cháu tháo ra xem là xem nó bị làm sao nhé.